thỏ bông bị ốm, chốc chốc kêu la, miệng cứ suýt xoa, mẹ ơi đau quá. Thỏ mẹ vội vã bế bông trên tay đến bệnh viện ngay, nhờ bác sĩ khám. Bác sĩ sờ nắn, hỏi đau chỗ nào. Thỏ bông thều thào, đau quanh vùng rốn. Bác sĩ liền hỏi, ăn thứ gì nào? Thỏ bông thều thào, ăn me với sấu, uống nước không nấu, múc ở ngoài ao, bụng sôi ào ào, ruột đau như cắt. Bác sĩ gật gật, đặt chiếc ống nghe, khám xong liền ghi, đau vì ăn bậy. Tia nắng nhỏ, lay hàng mi, bé dậy đi, tập thể dục, tia nắng dục, đàn gà con, chạy lon ton, theo chân mẹ, tia nắng ghé, bên nhành hoa, hoa điệu đà, sung dinh nắng. Bé ơi, bé này bé ơi, đừng chơi đất cát, hãy vào bóng mát, khi trời nắng to, sau lúc ăn no, đừng cho chân chạy, buổi sáng ngủ dậy, rửa mặt đánh răng, sắp đến bữa ăn, rửa tay đã nhé. Bé ơi bé này, về nói ngược, bong bóng thì chìm, gỗ lim thì nổi, đào ao bằng chổi, quét nhà bằng mai, hòn đá dẻo dai, hòn xôi rắn chắc, gan lợn thì đắng, bồ hòn thì bùi, hương hoa thì hôi, nhất thơm thì cú. Làm anh khó đấy, phải đâu chuyện đùa, với em bé gái, phải người lớn cơ. Khi em bé khóc, anh phải dỗ dành, nếu em bé ngã, anh nâng dịu dàng. Mẹ cho quả bánh, chia em phần hơn, có đồ chơi đẹp, cũng nhường em luôn. Làm anh thật khó, nhưng mà thật vui, ai yêu em bé thì làm được thôi. Trò chuyện gió kể với lá, chuyện trên bầu trời có nàng mây trắng, suốt ngày rong chơi. Lá kể với đất chuyện ông mặt trời, tối về ngủ núi, sáng dậy biển khơi. Đất kể với bé chuyện các gì sao, chẳng hay bé ngủ khi não khi nào. Quạt cho bà ngủ, ơi chích chòe ơi, chim đừng hót nữa, bà em ốm rồi. Lặng cho bà ngủ, bàn tay bé nhỏ vẫy quạt thật đều, ngấn nắng thiêu thiêu, đậu trên tường trắng. Căn nhà đã vắng, cốc chén lặng im, đôi mắt lim dim, ngủ ngon bà nhé. Hoa xoan, hoa khế, chính lặng trong giường, bà mơ tay cháu, quạt đầy hương thơm. Trăng sân nhà em sáng quá, nhờ ánh trăng sáng ngời, trăng tròn như cái đĩa,
lơ lửng mà không rơi. Nhưng hôm nào trăng khuyết, trông giống